Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ giới thiệu đến các bạn một món bánh tiêu truyền thống với công thức rất là đơn giản dễ làm. Thì mình dùng đây là 200g bột mì. Bột mì thì các bạn dùng bột mì đa dụng cũng được nha. Mình lường bằng 2 chén á. 1 muỗng cà phê men nở khô. Men này là men ngọt không cần kích hoạt luôn. 1 ống vani, 50g đường cát vàng hoặc là đường cát trắng, tí xíu muối. Và đây là mè trắng chút mình nhúng bánh ha. Mình dùng 120ml nước. Trước hết thì các bạn cho vô 2 muỗng canh, 3 muỗng canh đường nè, là 50g á. Mình dùng cái loại đường cát vàng để cho cái bánh nó vàng ngon. Các bạn có thể thay bằng đường cát trắng cũng được. Mình cho vô nước khuấy xong rồi mình sẽ cho men vô. Men này không cần kích hoạt, nhưng mà mình muốn khuấy cho đường nó tan trước á, để chút vô bột nó nhanh hơn, cho nên cho men vô luôn. Để một bên mình sẽ cho bột vô trong thau nè. 200g bột mì hoặc là bột mì đa dụng. Rồi các bạn cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Cho muối, cho dầu ăn rồi mình trộn đều. Cho nó đều với dầu ăn trước sơ. Mình cho tiếp 1 ống vani vô cho nó thơm cái bánh. Rồi các bạn cũng trộn sơ cho nó đều vani ha. Rồi bây giờ mình sẽ đổ cái nước men với đường vô nè. 120ml nước cộng với 50g đường. Cho vô hết luôn. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi bột. Các bạn sẽ bóp từ từ để mình trộn cho nó đều trước. Hoặc là các bạn dùng cái muỗng á, mình trộn cho nó đều luôn ha. Để làm vậy thì cái tay nó không bị dính bột. Và mình làm quen cho nên là mình làm á, nó dễ hơn. Mình nhồi sơ thì bắt đầu cái khối bột nó mịn lại vậy nè. Nó không còn dính tay nữa. Và nó láng mịn, vậy là được. Mình sẽ để đây mình ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Mình ủ được hơn 1 tiếng đồng hồ thì bây giờ cái khối bột của mình nó nở gấp đôi lên. Tùy theo nhiệt độ mà các bạn thấy bột mà nó nở gấp đôi là được nha. Cho nên là cái thời gian nó cũng thay đổi. Mình phủ một chút xíu bột khô để mình làm bột áo chống dính. Và các bạn sẽ nhồi bột sơ. Mình nhồi mình gập nó xuống để cho bột nó láng mịn á. Và những cái bọt khí á, nó bể ra. Rồi bây giờ mình sẽ chia bột ha. Đối với cái khối bột này thì mình làm 3-5 cái bánh thôi à. Mỗi một cái bánh á, thì các bạn sẽ vo nó lại vậy nè. Vo cho cái cục bột nó tròn và nó mịn ra. Mình vo từng cục luôn. Rồi mình để qua một bên. Rồi vo bột xong hết thì đây là cái chén mè nè. Bây giờ mình sẽ lấy những cái cục bột đó các bạn ịn lên trên mè để cho nó bám đều một lớp mè. Rồi mình để qua một bên. Tiếp tục mình sẽ làm với cục bột thứ hai. Chảy nó ra cái mâm cho nó dễ hơn. Đè ịn cho nó dính hết mè. Rồi xong hết, bây giờ các bạn sẽ cán bột ha. Mình cán cho nó mỏng ra, cái mình xay cái cục bột lại để cho nó tròn cái bánh. Các bạn muốn cái bánh của mình nó càng căng phồng thì các bạn cán càng mỏng. Còn nếu muốn cái bánh mà nó có ruột một chút xíu á thì mình cán vừa vừa thôi, vậy là được rồi nè. Bắt đầu mình đi chiên bánh. Cho dầu ăn vô trong chảo, làm nóng chảo và nấu cho dầu sôi lên. Kiểm tra dầu, thấy dầu sôi quanh đũa là được. Rồi mình sẽ thả cái bột vô. Và các bạn để lửa nhỏ. Và mức thấp thấp á, thì cái bánh nó sẽ có đủ sức để nó nở. Và khi cho bánh vô các bạn đè sơ sơ xuống cho nó ngập với dầu, không cho nó nổi lên trên. Mình trở qua trở lại. Mình trở khoảng 3 lần. Xong bây giờ các bạn sẽ lấy cái vá mình múc dầu mình gưới lên trên cái bánh. Gưới nhiều lên để cho cái bánh nó đủ cái sức nóng để mà nó nở bung.
Đây mình rưới một hồi bắt đầu nó phì lên nè các bạn, nó nở ra, nó nở căng ra nè. Nếu như các bạn không rưới dầu á, thì sợ nó nổi lên trên nó không nở. Mình rưới dầu khi mà mình thấy nó vàng đều vừa mắt thì mình sẽ chở bề. Rồi tiếp tục rưới dầu cho nó vàng. Rồi khi mình thấy cái bánh nó vàng vừa con mắt mình, vậy là được ha. Bây giờ mình sẽ vớt cái bánh này ra, cũng không cần phải để lâu quá, vàng vừa là được. Tiếp tục mình sẽ cho vô cái bánh thứ hai. Và các bạn nhớ để lửa trung bình, nhỏ vừa thôi, không cần lớn. Mình chiên cái nào nó cũng sẽ nở căng hết trơn á, các bạn làm giống y chang mình vậy nè. Để vô thì mình đè xuống chút xíu. Rồi mình sẽ múc dầu mình rưới lên trên. Rưới lên từ từ bắt đầu cái bột nó sẽ phì ra. Vớt lên cái bánh thứ hai, căng tròn. Tiếp tục cái bánh thứ ba. Cái bánh nào mình chiên nó cũng vậy chân các bạn. Quan trọng nhất chính là lúc chiên nè, chiên lửa vừa và bánh phải ngập dầu, không có được nằm lên trên. Đó, bắt đầu nó nở rồi đó, là mình buông ra, mình không đè nó nữa ha. Rưới nước dầu lên. Đây, cái bánh nở nè, nhìn ngon lắm luôn á. Rồi vớt ra, tương tự các bạn chiên thêm 2 cái còn lại cho hết bột ha. Chiên xong thì mình cho nó ra. Các bạn dựng đứng lên để bánh nó không bị xẹp. Rồi mình đã chiên xong hết 5 cái bánh nè, cái nào cũng nở căng, không có bị xẹp. Nhìn rất là ngon. Đây, cái bánh tiêu mè. Làm theo cái kiểu truyền thống, bánh không bị xẹp và bên trong nó có cái độ mềm xốp, không có bị chai cứng. Bên ngoài á, thì nó giòn, có độ đàn hồi. Đây, bẻ ra bên trong thì rỗng ruột, căng phình và nó vẫn còn cái ruột mềm nha. Nếu mà các bạn mà cán mỏng quá á, mà mình chiên lên nó không còn cái ruột thì cũng không ngon đâu. Bánh ăn rất là ngon luôn, có cái độ ngọt nhẹ nhẹ và thơm cái mùi bột, thơm cái mùi bánh truyền thống á. Đó, cái bánh nào cũng ngon hết trơn các bạn. Làm theo công thức của mình đi, bảo đảm các bạn sẽ thành công và ăn rất là ngon miệng luôn. Bánh này thì mình có thể ăn chung với bánh bò, trong video lần trước thì mình cũng có chia sẻ rồi. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ những video của mình. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.